Mưa gió, một cơn mưa bất chợt. Nhưng mà mình rất là thích ngắm vườn trong mưa mọi người nhá. Mình đi xem những cây của mình nó ngập trong nước. Cái nước mưa nhìn nó xanh tốt, đỡ phải tưới. Cây bờ tường mọi người ạ. Mình rất là thích làm những cây bờ tường. Đây là một cây lâm vồ, củ khá là đẹp. Đây thì là một cây bồ đề. Những cái này chơi củ rất là phê. Cái mưa nó ra rễ trắng phớ ấy, mọi người. Đúng là không có ai dở hơi như tôi. Mưa không chịu ở trong nhà mà lại cứ thích ra vườn để ngắm cây. Đây, cây này tôi mới vào trong cái chậu to hơn mọi người. Bờ tường hết nhá. Mọi người cứ chê tôi chơi cây bờ tường là không đẳng cấp thì tôi cũng chả muốn nói luôn. Thì tôi chơi đâu phải là vì đẳng cấp tôi mới chơi đâu. Mình chơi về phục vụ bản thân mình cảm thấy sướng. Mình cảm thấy mình kiến tạo từ lúc nó là những cây như thế này. Đấy, như thế này. Đến khi ở đây đấy, cây này hôm trước tôi vừa có clip này. Clip này được hơn 700.000 view trên Facebook rồi. Đấy, cái này nó bắt đầu ra rễ sống rồi này. Rất đơn giản. Tôi chơi rất là không có tính cầu kỳ được cả. Nhưng mà được cái là cũng kiên trì mọi người ạ. Phải công nhận là tự khen tí là phải rất kiên trì mới chơi được mấy cái cây mini này. Đây, cây này là cây sếu. Cây này không phải cây bờ tường. Cây này là ông em quý cây Nhật cho tôi từ khi nó là những cái khúc củi ấy. Đây là dựng tàn đấy, cũng ok rồi. Còn những cây nhỏ nhỏ này. Cái tường vi cắt dâm. Toàn cắt dâm rồi. Những cây tường vi này là không phải nhổ mà là cắt dâm. Lộc vừng này không biết bao giờ nó mới có hoa nữa, nó nhỏ quá. Những cây này tôi đâu có tha đâu. Nhổ ngoài đường về thỉnh thoảng nó ra hoa đẹp lắm. Đấy. Mới cắt hôm trước này, chưa kịp ra mầm. Đẳng cấp để làm gì đâu. Mình chỉ chơi những cây như này thôi. Kiên trì dựng nó sẽ lên được cây. Đây quý vị, cây này tôi chưa lên clip này. Cây này cũng từ lúc mà nó bé xíu xíu luôn, bằng cái ngọn này này. Đấy, cho quấn đá này. Bây giờ cũng có hình dạng cái cây rồi.
Đây, ở đây cho anh em xem rõ. Hơi nặng, hơi nặng. Anh em nhớ cái này không? Đấy, cho vào cái chậu to hơn một chút. Cái này nữa này. Ui ui ui, rồi. Cái si hổ giảng võ này cũng bé như cái ngọn. Bây giờ bắt đầu có tí hình rồi. Ok, lỡ tay là rơi này. Úi rồi ôi. Hai chiếu thủy. Cái tường vi lên lộc phơi không anh em? Đấy, tôi chuyên gia làm cây từ phôi. Đó. Rất ít khi mua cây thành phẩm vì mình muốn chinh phục. Con này được không anh em? Cây này thì mình mua. Cây này mình mua, mà mua cao tiền nhá. Mình mua để mình học hỏi cây bài rất đẹp. Nhưng mà mình cơ bản mình vẫn thích kiến tạo hơn. Đây những cây sung này tôi làm từ lúc nó bé tí luôn. Tay cành đóng cực chuẩn nhá. Không chuẩn cắt cho bằng chuẩn thôi mọi người ạ. Mình không vội mà. Mình không phải là làm về thương mại. Mấy cây bờ tường này rất là nhiều người hỏi mua nhưng mà mình không bao giờ mình bán. Làm từ lúc nó bé xíu xíu. Đấy, từ lúc nó cũng chỉ là những phôi này thôi này. Đây mọi người nhá. Ví dụ rất là trực quan luôn. Cây này không có bệ, không có đế gì cả. Đấy, tay cành thì cũng mới có định hình qua đâu. Nhưng mà cứ khoảng 2-3 năm nữa xem. Cây này cũng đẹp đấy. 2-3 năm nữa là cây này nó cũng có dáng rồi đấy. Cây hoa sữa này mọi người. Cây hoa sữa. Khoái không? Cái này không bờ tường hơi phí. Nhưng cây này của một người anh tặng. Anh Chí Hữu Dương. Em cảm ơn anh Chí Hữu Dương nhá. Người anh tặng. Cây này cũng là cây bờ tường. Đây. Túc này. Nhổ từ khi nó bé như cái cành này. Đây, được cái củ to phết rồi đấy. Cứ nuôi dần dần nó phải ra. Hỏng thì mình cắt đi mình làm lại. Đây sẽ túc lại thế này. Cứ hỏng mình cắt đi mình làm lại cho đến khi nó phải ra thôi. Nhưng mà mọi người ạ, trồng trong cái chậu nhỏ mà cứ cắt liên tục ấy, nó ra cái củ là cũng chơi được đấy. Đấy, rễ rất là khỏe. Đinh lăng này. Cắt dâm. Nói chung là mình chơi mỗi cây một tí. Đây, cây sộp, cái túc hồ Giảng Võ. Lều ngoa lều nghều, cắt lên cắt xuống. Có khi chán như thế này, ngày mai kia lôi kéo ra cắt cụt đi chơi lùn. Được cái là bọn này rất là khỏe. Vo tròn bóp méo nào cũng được. Đấy, một cây này là chắc là tôi sẽ đập cái chậu này. Củ đẹp phết mà mọc rêu hết rồi. Xịt vào cái chậu đẹp cái nhìn nó cũng khác ngay. Cây này còn chưa thêm uốn gì cơ. Cứ lên lại cắt. Mưa quay thú vị thật. Đố anh em biết đây là cái gì nhá. Cây này độc lạ đấy. Này. Củ gì đây? Củ gì đây anh em? Cái đỗ quyên này của bà chị nhờ cứu mà khỏe re rồi, xanh mướt luôn. Cái kim quýt là rất nhiều quả nhưng mà nó đọt vào phóng cũng kinh. Cây này chắc là mình sẽ sớm tỉa. Đây, cây kiều hùng điệp Lào ở trong nắng. Đấy, bây giờ
chắc là kết thúc video để đi đón con này. Cái tô sồ tôi trồng này cực kỳ mướt luôn nhá. Cây này lũa cực đẹp luôn. Mấy cây này tôi để làm kỷ niệm. Sung trước các thứ. Đấy. Nhưng mà khá là nhiều cây mà bờ tường. Hôm nào tôi sẽ đi review tất cả những cái bờ tường cho anh em xem. Đây cây này này, vừa mới hạ luôn này. Trước tay ra lêu nghêu, tức mình cắt cụt luôn. Dựng lại, cây này dựng lại, chấp nhận đi lại từ đầu. Cây đa rất nhiều triệu view mà nó chưa hình thành, nhưng mà gốc nó thì già và to ra khá nhiều, chỉ trồng chỗ nhỏ thôi. Tôi toàn những cây bờ tường kiểu này thôi. Đấy, cứ lên là cắt, nó được cái củ. Tôi rất là nhiều cây bờ tường nha mọi người nhá. Nếu mà anh em mà thích cái content này thì comment ở phía bên dưới. Thỉnh thoảng tôi ra cái clip kiểu như này, nó rất là tự nhiên thôi mọi người ạ. Đây cây sộp hổ Giảng Võ đây. Ai còn nhớ cái video này không ạ? Đấy. Nhiều cây lắm mọi người ạ. Cây phong lá đang rất đẹp. Cây lê đang ra lộc lại. Cây lê. Đấy. Cây tử đằng này, hải châu này. Thôi, chào mọi người nhá. Hôm nay có một chút ngẫu hứng, mong mọi người xem và ủng hộ Phiêu Du. Xin chào mọi người.